Xin chào cô chú anh chị đã quay trở lại với kênh của Phúc. Hiện tại ca khúc Đóa Hoa Môi của Tuyết Nhung, đây là một sáng tác của Hamlet Trương, đã được Tuyết Nhung trình bày trong album Nàng Thơ Bolero. Và ngày hôm qua, ca khúc này đã chính thức được công chiếu trên kênh YouTube của Phạm Tuyết Nhung Singer. Và đến thời điểm hiện tại, sau 20 giờ công chiếu thì lượt xem trên kênh YouTube của Phạm Tuyết Nhung đạt gần 40.000 lượt xem, một con số tương đối rất tốt, và nhận được 2.200 lượt yêu thích cũng như hàng ngàn lượt bình luận về ca khúc này, cụ thể là 1.400 bình luận. Quá tuyệt vời phải không cả nhà? Xin chúc mừng Tuyết Nhung, chúc mừng tất cả khán giả đã nghe được ca khúc Đóa Hoa Môi được Tuyết Nhung trình bày với giọng hát rất hay cùng với âm thanh ánh sáng rất tuyệt vời. Một album của Tuyết Nhung Đóa Hoa Môi rất hay. Hiện tại cô chú anh chị nào chúng ta chưa có dịp để nghe ca khúc này thì hãy nhanh tay vào kênh YouTube của Phạm Tuyết Nhung Singer để nghe ca khúc này, ca khúc mới nhất trên kênh YouTube của Phạm Tuyết Nhung Singer. Và nói về ca khúc này, rất nhiều lời bình luận của cô chú anh chị đã gửi lời khen ngợi đến với giọng hát của Tuyết Nhung. Cụ thể, một số lời bình luận Phúc xin đọc để chia sẻ cho tất cả cô chú anh chị để thấy được tiếng hát của Tuyết Nhung ngọt ngào hay sâu lắng như thế nào mà được khán giả vô cùng yêu mến. Nhung con hát bài này ngọt lịm, sâu lắng, đi vào lòng người hay quá bé ơi. Bài này rất hợp với giọng ca mềm mượt của em. Đó là lời bình luận của chị Nga Trân. Nhung hát hay quá, tôi nghe đi, nghe lại cả chục lần mà không chán. Tuyết Nhung hát rất hay. Chào buổi sáng cả nhà yêu, nàng thơ Bolero, Tuyết Nhung nha. Tôi yêu giọng ca và nhân cách của nàng thơ đến mê mẩn cả ngày rồi nè. Thì Tuyết Nhung cũng đã có những lời cảm ơn chân thành để gửi đến với tất cả mọi người. Cảm ơn anh Hamlet Trương đã tin tưởng giao phó cho em ca khúc trong album Nàng Thơ Bolero của anh. Cả nhà có thấy ca khúc này hay quá không ạ? À? Nhung thích lắm. Cảm ơn cả nhà đã luôn ủng hộ. Quá tuyệt vời phải không cả nhà? Và đây là một lời bình luận. Yêu mến cô gái nhỏ bé ngày nào, nay đã lớn và trưởng thành. Yêu con người, yêu sự hiền hòa, hiền lành, phúc hậu. Yêu tiếng hát ngọt ngào, cảm xúc làm bao trái tim thổn thức. Yêu cách biểu diễn tự nhiên, duyên dáng, đầy ấn tượng. Tuyết Nhung, một cô gái xinh đẹp, một ca sĩ trẻ đa tài, hát được nhiều thể loại nhạc bolero, dân ca, tân cổ, hò quảng, bé hát đều hay. Bé không ngừng học hỏi, trau dồi, rèn luyện bản thân. Bé đã đi đến thành công, đúng là một nàng thơ, một ngôi sao của dòng nhạc bolero. Trân trọng những tình yêu thương của quý vị khán giả trong và ngoài nước dành cho bé. Chúc mừng bé, chúc bé bay cao, bay xa, tỏa sáng trên bầu trời nghệ thuật. Rất tuyệt vời, phải không cả nhà? Tuyết Nhung hát tiến bộ từng ngày, tự tin hơn, diễn xuất có hồn, giọng hát trầm, ấm, truyền cảm, luyến lái hoay. Ngày nào cũng phải nghe bé hát mới chịu được. Tuyết Nhung
Từ ngày hôm nay đã có một chỗ đứng nhất định trong lòng khán giả về vẻ đẹp, dễ mến, giọng ca hay, ngọt ngào và phần biểu diễn sinh động, chắc chắn sẽ còn tiến xa hơn nữa trong sự nghiệp ca diễn của mình. Xin chúc mừng Nhung con. Tuyết Nhung hát hay lắm con ơi. Tuyệt vời, Tuyết Nhung đẹp, dễ thương, diễn xuất đặc biệt đó con. Nhạc sĩ Hamlet Trương sáng tác bài hát đúng với con người của con quá hồn nhiên. Cô Hiền Lê nhận thấy sáng tác cho riêng ca sĩ này đúng với giọng hát, diễn xuất, tâm tư thật hay tốt. Ok, cảm ơn nhạc sĩ Hamlet Trương và ca sĩ trẻ Tuyết Nhung, quá tuyệt vời. Một lời nhận xét của khán giả và hàng ngàn lời bình luận rất tuyệt vời, phải không cả nhà? Dễ thương và hát hay lắm, giọng hát giống như Như Quỳnh. Chúc cháu thành công trên con đường ca hát. Bài hát này có lẽ đưa mọi người biết cháu nhiều hơn nữa. Giọng hát quá tuyệt vời và cũng khen nhạc sĩ viết hay quá và chọn đúng người hát hay nữa. Tuyệt vời, khung cảnh sân khấu cũng tuyệt vời luôn. Chúc mừng thành công trọn vẹn. Cả nhà ơi, bài hát này rất hay và công chúa quá đáng yêu khi thể hiện ca khúc Đỏ Hoa Môi. Mới đó mà mình đã nghe chục lần rồi, nghe hoài không chán, nghe lại càng muốn nghe thêm. Cháu Tuyết Nhung có giọng hát rất hay và rất truyền cảm, nhất là thấy hiền và thân thiện với mọi người. Chúc cháu nhiều sức khỏe và thành công hơn nữa trên con đường ca hát và sẽ rất nổi tiếng như mẹ Phi Nhung. Hay quá Tuyết Nhung. Tuyết Nhung hát hay, ngọt ngào, nhẹ nhàng. Lời bài hát hay, Tuyết Nhung dễ thương, nụ cười tỏa sáng, thích quá. Tuyết Nhung ơi, giờ em đã sinh mà giọng hát càng ngày càng tuyệt vời, hay quá, chúc mừng em. Mẹ Phi Nhung ở Suối Vàng chắc sẽ vui lắm. Em càng lúc càng thăng tiến, đang hot hiện nay. Mặc áo dài trắng rất hợp như một nàng tiên. Trân trọng và cảm ơn, gửi lời cảm ơn đến với nhạc sĩ Hamlet Trương đã sáng tác lời bài nhạc. Cảm ơn ca sĩ Tuyết Nhung đã truyền tải lời bài hát rất tuyệt vời. MV đẹp, tuyệt vời, ca sĩ Tuyết Nhung hát hay, lời bài hát quá đỉnh. Cảm ơn tác giả sáng tác bài hát cho ca sĩ Tuyết Nhung hát đỉnh của đỉnh. Và hiện tại rất là nhiều lời bình luận của cô chú anh chị tiếp tục gửi đến với Tuyết Nhung. Và mọi người hãy đừng quên cài view với ca khúc rất hay tuyệt vời này của Tuyết Nhung trong album Nàng Thơ Bolero với ca khúc Đỏ Hoa Môi. Cảm ơn cả nhà đã lắng nghe, chia sẻ cùng với Phúc. Xin chào và hẹn gặp lại.